Khi bạn animate một cái component, tức là bạn đang thay đổi giá trị của những cái style properties của component đó theo thời gian. Lấy ví dụ cho các bạn dễ hiểu, ở đây mình đã có một cái view với một cái style như này. Cái view này nó sẽ luôn luôn có hình dáng, kích thước và vị trí cố định như vậy, tại vì mình đang set cho nó những giá trị cứng. Nhưng nếu bằng một cách nào đó mình có thể biến những giá trị cứng này thành giá trị động. Ví dụ như margin left thay vì là 100 thì mình lưu con số này vào cái biến. Mình thay đổi cái giá trị từ 100 thành 101, 102, 103, 104 liên tục. Thì có phải là cái hình vuông của mình nó đang di chuyển từ trái sang phải đúng không ạ? Thì các bạn có thể liên tưởng tới cái cuốn Flipbook. Thực ra Flipbook là một tập hợp nguyên tấm hình tĩnh, nhưng mà vì nó liền lạc với nhau và bạn lật với một tốc độ đủ nhanh thì mắt của mình có cảm giác là nó đang di chuyển, nó đang animate. Còn nếu bạn lật chậm thì nó sẽ giật và nó không ra được cái animation của mình. Vậy thì bao nhiêu gọi là đủ nhanh? Mỗi một tấm hình này mình xem nó là một frame. Nếu bạn hiển thị được 60 frame trong một giây, tức là 60 frame per second, thì animation của bạn nó sẽ mượt mà. Vậy bây giờ câu hỏi đặt ra làm thế nào để mình biến cái giá trị của mình thành động được? Thì có thể cái đầu tiên các bạn nghĩ đến đó là mình lưu nó vào state. Tại vì state khi thay đổi thì React nó sẽ re-render lại component của mình đúng không ạ? Nhưng mà không, tại vì khi state thay đổi thì React nó phải chạy cái thuật toán gọi là reconciliation để nó so sánh giữa cái element tree mà mình hay gọi là cái cây DOM ảo đó, nhưng mà trong React Native thì mình không có DOM. Để so sánh giữa cái element tree này với cái UI thực sự xem nó có khác biệt hay không. Nếu nó khác biệt thì nó sẽ vẽ lại cái UI của mình. Thì những cái bước này nó rất là tốn kém và cái animation của mình nó không thể nào mượt đến cái mức là 60 frame per second được. Vậy nếu như mình không dùng state thì mình sẽ dùng cái gì? Thì câu trả lời đó là mình sử dụng animated.value hoặc là animated.value xy. .value là sử dụng khi mình muốn lưu một giá trị đơn lẻ, còn value xy là sử dụng cho vector, thì mình sẽ giải thích cái này kỹ hơn ở phần sau. Ok, vậy là bây giờ mình đã biết được để animate cái hình vuông này từ trái sang phải thì mình phải sử dụng animated value nào. Vậy thì câu hỏi tiếp theo là làm thế nào để thay đổi cái animated value này? Thì câu trả lời là mình sẽ sử dụng animated.decade hoặc là spring hoặc là timing. Mỗi một cái hàm này nó có một công dụng khác nhau, nhưng mà nhìn chung thì nó đều nhận vào hai giá trị là from và to. Ví dụ như mình muốn animate cho hình vuông mình nó đi từ trái sang phải, thì trái là ở đâu, phải là ở đâu, điểm đầu và điểm cuối để nó chạy, nó thay đổi cái value cho mình. Ở đây mình đã tạo một cái công thức cho các bạn, nó gồm 5 bước. Các bạn có việc làm theo là sẽ thực hiện được bất kỳ cái animation nào. Bước thứ nhất, các bạn phải phân tích để hiểu rõ được cái animation của mình nó hoạt động như thế nào. Từ đó các bạn mới trả lời câu hỏi thứ hai là mình phải sử dụng những cái style property nào cho cái animation đó. Và mình qua bước thứ ba là mình xác định mình phải sử dụng animated value nào cho cái style property của mình. Animated.value hay animated.value xy. Bước thứ tư, mình phải thay đổi animated value như thế nào. Mình sử dụng timing hay decade hay spring. Và bước cuối cùng là mình phải apply cái animation này vào cái component nào để mình đổi tên nó lại. Ví dụ animated.view thì là view. Ok, bây giờ mình sẽ bắt tay vào code. Ở đây mình có cái view như mình giới thiệu với các bạn hồi nãy. Bước đầu tiên là animation của mình hoạt động như thế nào thì nó sẽ đi từ trái sang phải. Bước 2 mình phải sử dụng những cái style property nào, mình sẽ sử dụng margin left. Bước 3 mình phải sử dụng animated value nào thì mình sẽ sử dụng animated.value. Tại vì margin left thì nó chỉ cần nhận vào một con số thôi, là một giá trị đơn. Vậy thì mình sử dụng animated value như thế nào? Ở đây mình sẽ tạo một cái ref và mình khởi tạo một cái animated value. Giá trị ban đầu của nó là 100, tại vì margin left của mình ở dưới đang là 100. Sau đó mình chấm current để mỗi lần mình sử dụng mình không phải chấm current lại. Lý do mình phải sử dụng ref ở đây là tại vì mình muốn lưu giữ cái giá trị của animated value xuyên suốt cái component lifecycle. Chứ mình không muốn là mỗi lần cái app của mình nó re-render lại, mình lại khởi tạo một cái animated value mới. Vậy thì animation của mình nó sẽ không hoạt động được. Và mình cũng không muốn lưu nó vào state. Tại vì như đã nói ban nãy là mình không muốn animated value của mình khi thay đổi thì nó lại re-render lại component của mình. Câu hỏi thứ tư là mình phải thay đổi animated value của mình như thế nào? Thì mình sẽ sử dụng animated.timing. Thì có hai cách, một là mình trigger một cái event nào đó, ví dụ như mình bấm nút, hai là mình sử dụng use effect. Thì đây mình sẽ sử dụng use effect. Trong use effect mình gọi animated.timing. Mình truyền vào hai tham số thứ nhất animated value hiện tại đang là 100. Tham số thứ hai là một cái object có to value là mình muốn nó animate đến giá trị bao nhiêu. Ở đây mình sẽ cho là 200. Duration là mình muốn nó chạy animation trong bao lâu thì mình cho là 2 giây. Use native driver mình cho là false. Thì cái use native driver này nó dùng làm cái gì thì mình sẽ giải thích sau, là tại vì nó khá là phức tạp và dài dòng. Sau đó mình sẽ start cái animation của mình.
và mình cho animated value này vào cái dependency array. Rồi mình save lại. Thì không có chuyện gì xảy ra là tại vì mình phải áp dụng cái animated value này vào cho margin left ở đây. Thì các bạn thấy nó đang báo lỗi là tại vì khi mình sử dụng animated value thì mình không thể dùng một cái view bình thường như vậy, mà mình phải chuyển qua thành animated.view. Cũng là cái bước thứ 5 của mình. Mình áp dụng animation cho component nào thì mình phải thay đổi lại tên của nó cho phù hợp. Mình reload lại app cho các bạn. Thì bạn thấy là animation của mình đã chạy đúng rồi. Vậy thì nếu như bây giờ mình không những mình muốn đi từ trái sang phải mà mình cũng muốn đi từ trên xuống dưới nữa thì sao? Thì lúc đó mình sẽ sử dụng animated.value xy, và thay vì mình truyền vào một con số thì mình truyền vào một cái object có x và y. Mình đều cho nó là 100. Và xuống đây thay vì là 100 thì mình là animated value.y và animated value.x. Tương tự ở đây mình cũng sửa lại thành x là 200 và y là 200. Sau đó mình save lại và mình reload lại app. Thì các bạn thấy là nó đã chạy theo hướng là trái sang phải và trên xuống dưới. Vậy còn cái animated.timing này thì sao? Nó khác gì so với animated.spring và animated.decade? Thì cả ba hàm này nó đều có điểm chung là nó sẽ thay đổi giá trị của animated value cho bạn. Nhưng mà thay đổi như thế nào? Animated timing thì nó sẽ thay đổi theo thời gian sử dụng easing function. Bạn nào chưa biết easing function là gì thì các bạn lên document của React Native các bạn xem. Ở trên đây có đầy đủ hết rồi. Mặc định thì timing nó sẽ sử dụng là easing.in out, tức là lúc đầu giá trị nó thay đổi sẽ chậm, xong rồi nó nhanh dần lên, và cuối cùng đến gần cuối thì nó lại chậm dần đi. Nhưng mà các bạn có thể đổi cách easing, ví dụ là đổi thành easing.linear, tức là nó đi đều, hoặc là easing.bounce. Thì các bạn có việc trải nghiệm và các bạn sử dụng thử hết tất cả những cái easing này để các bạn thấy được sự khác biệt của nó. Còn animated.spring thì nó sẽ tạo cho mình được cái hiệu ứng là đàn hồi, cũng như là nó có cái ma sát và cái gia tốc ở trong. Còn decay thì thực sự mà nói thì mình chưa sử dụng bao giờ, và mình thấy spring và timing là đã đủ làm tất cả các animation của mình rồi. Ngoài ra thì các bạn còn có thể compose, tức là mình kết hợp những cái animation lại với nhau bằng cách là sử dụng animated.delay hoặc là animated.parallel, tức là nó chạy song song với nhau hoặc là nó chạy theo thứ tự. Trước sau thì mình sử dụng sequence, hoặc là mình muốn lặp đi lặp lại cái animation của mình n lần hoặc là thậm chí là vô tận thì mình sử dụng animated.loop. Các bạn có thể xem cái series animation của mình. Mình có hướng dẫn cách sử dụng animated.loop và sequence để tạo cái hiệu ứng nốt nhạc bay bay trong app TikTok. Tiếp đến mình sẽ tìm hiểu về interpolation. Công dụng của nó là để map cái input range và cái output range. Lấy ví dụ cho các bạn dễ hiểu. Ở đây mình đang có một cái animation rất là phổ biến. Khi mà bạn scroll xuống dưới, các bạn càng scroll thì cái thanh search của mình nó sẽ càng hiện rõ lên. Còn khi bạn scroll ngược lên trên thì nó sẽ càng mờ dần đi. Để làm được cái animation này thì mình bắt buộc phải sử dụng interpolate, tại vì khi mình scroll cái giá trị để biết là scroll được bao nhiêu nó là một con số khá là to. Cái list của bạn càng dài thì con số nó càng to. Và thậm chí trên iOS bạn có thể scroll cho nó thành số âm luôn, tức là khi bạn scroll hết chỗ rồi mà bạn vẫn ráng bạn scroll nữa. Nhưng mà cái thuộc tính để làm được cái chuyện là mờ hay rõ dần của cái thanh search nó là opacity, thì nó chỉ nhận là số 0 cho đến 1, không thể là số âm cũng không thể số lớn hơn 1. Vậy thì khi mình có hai cái giá trị nó không tương đồng với nhau thì làm sao để mình animate được? Thì bắt buộc mình phải sử dụng interpolate. Khi mà input range, ví dụ người dùng scroll từ 0 tới 100 đơn vị, thì mình output ra cái opacity, giá trị của nó sẽ là 0 tới 1. Thì có thể đến đây các bạn sẽ thắc mắc là nếu input range là 0 tới 100 thì output là 0 tới 1. Vậy thì cái khoảng giữa giữa nó là bao nhiêu? Ví dụ như input đang là 10 thì output range là bao nhiêu? Thì bạn không cần quan tâm đến cái đó. Cứ để React Native nó tự xử lý. Mình chỉ cần quan tâm đến những cái cột mốc, mình cần set những cái cột mốc thôi. Ví dụ như mình có thể set cột mốc là từ 0 tới 10 tới 100 thì output range là từ 0 tới 0.9 tới 1. Tức là nó đi từ 0 tới 10 là nó đi chút xíu thôi là nó đã opacity nó rõ lên gần full luôn rồi. Và từ 10 tới 100 đi quá trời luôn, nhưng mà mình chỉ tăng có chút xíu từ 0.9 lên 1 thôi. Mình làm vậy cũng được luôn. Mặc định thì cái giá trị của mình nó có thể vượt ra ngoài cái range mà mình đã khai báo. Ví dụ ở đây mình set là từ 0 tới 100. Nhưng mà nếu người dùng scroll nữa, scroll quá 100 thì nó vẫn map tiếp tục cho mình. Ví dụ như output từ 0 tới 1 mà mình scroll quá 100 thì nó sẽ thành 2, 3, 4, 5, 6 gì đấy. Thì nếu mình muốn bắt buộc input và output nó nằm trong range, nó không vượt ra ngoài thì mình cho thuộc tính extrapolate là clamp. Interpolate thường nó sẽ được sử dụng chung với lại pan responder hoặc là scroll view.
Mình sẽ có một video riêng hướng dẫn Pen Responder, còn trong đây thì mình sẽ hướng dẫn cách sử dụng Scroll View thôi. Ở đây mình có một cái Animated View với Opacity là Animated Value.Interpolate. Input range từ 0 tới 100 thì output range là 1 tới 0. Tức là khi người dùng scroll xuống dưới thì cái opacity nó sẽ càng mờ đi, còn scroll lên trên thì nó sẽ càng rõ lên. Thì ở đây mình không thể sử dụng animated.spring hoặc là timing hoặc là decay được, tại vì mình không biết cái giá trị mình muốn animate tới là bao nhiêu. Nó tùy thuộc vào tương tác của người dùng với cái scroll view. Bắt buộc mình phải sử dụng một cái prop tên là onScroll cho cái scroll view này. Nó nhận vào một callback có một cái tham số, mình gọi nó là e, tức là event. Bên trong callback mình sẽ gọi animated value.set value. Và cái value mình set vào đây chính là e.native event.content offset.y. Tức là mình lấy cái khoảng cách mà người dùng scroll được theo chiều dọc, mình set vào animated value. Sau đó mình save lại. Và các bạn thấy là mình scroll thì không có chuyện gì xảy ra hết. Thì mình cần phải set thêm một cái prop tên là scroll event throttle. Mình cho giá trị của nó là 16. Tức là khi người dùng scroll thì cứ trong 16 ms mình sẽ gọi lại cái hàm onScroll này một lần và mình update lại cái giá trị của event. Thì cái con số này càng nhỏ thì nó sẽ càng gọi onScroll nhiều lần và nó trả về giá trị càng chính xác hơn. Nhưng mà như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng đến performance của mình. Còn con số càng lớn thì nó sẽ càng gọi ít lần hơn, kém chính xác hơn, nhưng mà nó đỡ ảnh hưởng đến performance. Và cái con số mà React Native recommend cho mình đó là 16. Và mặc định nếu mình không set gì hết thì nó là 0. Đó là lý do mà hồi nãy mình scroll thì không có chuyện gì xảy ra hết. Rồi mình save lại và các bạn thấy là nó đã chạy đúng theo ý mình rồi. Rồi phần cuối cùng của video này là mình sẽ nói về Use Native Driver. Để hiểu Use Native Driver thì các bạn phải hiểu kiến trúc của React Native. Ở trong video này mình sẽ không nói kỹ về cái kiến trúc này mà mình chỉ nói đơn giản để các bạn hiểu cái Native Driver thôi. Trong một cái app React Native bạn sẽ có hai cái thread, tức là hai cái luồng là JavaScript và Native. Và hai cái luồng này nó nói chuyện, nó giao tiếp với nhau thông qua một cái cầu nối gọi là cái bridge. Thì khi bạn cho Use Native Driver bằng Fonts thì animation các bạn sẽ chạy hoàn toàn trên cái luồng JavaScript. Và như các bạn biết thì JavaScript thì nó là một cái ngôn ngữ đơn luồng. Tức là khi animation của mình chạy thì cái luồng JavaScript của mình nó sẽ bị block, những cái code còn lại nó không được chạy và app mình nó sẽ bị đứng. Thì dĩ nhiên cái này là một cái rất là tệ cho cái trải nghiệm người dùng. Vậy thì mình sẽ khắc phục vấn đề này bằng cách là mình dùng Use Native Driver là true. Tức là tất cả những cái tính toán và những cái task liên quan tới animation nó sẽ được đẩy qua bên cái luồng của native và cái luồng JavaScript của mình nó sẽ được rảnh, nó không bị block. Thì như vậy nó sẽ tốt cho performance, nhưng mà bù lại khuyết điểm của nó là không phải cái style property nào cũng được support bởi native. Cái ví dụ ban đầu của mình là mình cho cái hình vuông đi từ trái sang phải thì mình dùng margin left đó. Thì nếu bạn cho use native driver bằng true thì nó sẽ báo lỗi, nó crash app luôn. Nó bảo là margin left không được support bởi animated module. Thì bắt buộc bạn phải chuyển qua sử dụng cái thuộc tính khác là Translate X. Thì Native Animated nó chỉ support những cái thuộc tính nào mà không gây thay đổi layout của bạn. Ví dụ là Transform nè, Opacity nè. Còn những cái như Flex hoặc là Background Color hoặc là Margin Padding là nó sẽ không support.